Tất cả những diễn biến này đang xảy ra đúng vào lúc Quốc hội Mỹ trở lại Washington sau kỳ nghỉ lễ phục sinh. Đảng Dân Chủ đang chật vật theo kịp chương trình nghị sự thay đổi nhanh chóng của Tổng thống Trump, đặc biệt sau khi thêm một lãnh đạo cấp cao của đảng tại Florida tuyên bố rời tổ chức. Nghị sĩ bang Florida và ứng viên thống đốc Byron Donald đã đưa ra nhận định về tình hình hiện nay. Tất cả sẽ có trong chương trình Sunday Morning Futures. Chúng ta bắt đầu buổi sáng Chủ nhật này với hình ảnh Tổng thống Trump trên sân khấu quốc tế sau gần 100 ngày nhậm chức. Chỉ một ngày sau cuộc gặp riêng với Tổng thống Ukraine Zelensky tại Vatican, đã xuất hiện những đồn đoán về thời điểm ông Trump sẽ gặp Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình. Trong bối cảnh thương chiến giữa Mỹ và Trung Quốc ngày càng leo thang, trong tháng này, Trung Quốc tiếp tục có hành động khiêu khích, chiếm giữ một rạn san hô đang tranh chấp ở Biển Đông, chỉ cách căn cứ quân sự quan trọng nhất của Philippines vài dặm. Lực lượng bảo vệ bờ biển Trung Quốc đã treo cờ và tuyên bố chủ quyền đối với khu vực CNDK ở quần đảo Trường Sa. Tình hình trở nên căng thẳng hơn khi cuộc chiến thuế quan giữa Mỹ và Trung Quốc ngày càng sâu sắc. Ban đầu, Tổng thống Trump có ý định hủy bỏ mức thuế 145% đối với hàng hóa Trung Quốc, nhưng sau đó thay đổi lập trường. Trung Quốc lập tức đáp trả bằng việc áp thuế 125% lên hàng hóa Mỹ. Theo tạp chí Wall Street Journal, Trung Quốc tuyên bố sẽ không đàm phán với Mỹ cho đến khi mức thuế 145% được gỡ bỏ và cam kết chiến đấu đến cùng. Cũng trong tháng này, Trung Quốc đã ngừng xuất khẩu 7 loại khoáng chất đất hiếm thiết yếu cho việc sản xuất chất bán dẫn, xe điện và thiết bị quân sự của Mỹ. Trung Quốc còn gây sức ép lên các đồng minh của Mỹ, yêu cầu họ không được xuất khẩu các sản phẩm có chứa khoáng chất đất hiếm sang Mỹ. Trung Quốc yêu cầu Hàn Quốc không được bán các sản phẩm có chứa đất hiếm cho Mỹ, nếu không sẽ đối mặt với lệnh trừng phạt của Trung Quốc. Hãng vận tải biển lớn Hapag-Lloyd cho biết khách hàng của họ đã hủy tới 30% đơn đặt hàng từ Trung Quốc sang Mỹ, trong khi Boeing thông báo rằng Trung Quốc đã trả lại một số máy bay và từ chối tiếp nhận thêm 50 chiếc đã đặt hàng. Tổng thống Trump cho rằng hiện tại là thời điểm thích hợp để tấn công vào nền kinh tế Trung Quốc khi nước này đang suy yếu. Tuần này, ông đã phát biểu về tác động của mức thuế 145%. Về cơ bản, điều đó có nghĩa là Trung Quốc không còn giao thương với chúng ta nữa. Vì mức thuế quá cao, khi bạn cộng thêm chi phí đó vào giá thành sản phẩm, rất nhiều sản phẩm sẽ không còn sức cạnh tranh. Và Trung Quốc thực sự không còn làm ăn gì với chúng ta. Trước đây, họ đã kiếm được 1,1 ngàn tỷ đô la từ chúng ta. Hãy nghĩ về con số đó. Điều đó thực sự rất bất công. Trong khi chúng ta chỉ làm ăn rất ít với họ. Đó là giao dịch một chiều, chỉ có lợi một phía. Joining me now with more this Sunday Morning Futures exclusive is National Security Advisor Michael Waltz. Mike, rất vui được gặp anh sáng nay. Chào mừng anh đến với chương trình. Thanks, Maria. Good to be with you. Well, we've got a lot to get to. Let's first start with that meeting at the Vatican. What progress was done between President Trump and President Zelensky at the Vatican? Đã đạt được những tiến triển nào? Well, Maria, let's just take a breath here and take a step back. How iconic that setting, that scene, that meeting is going to go down in the history books. For President Trump to be a president of peace, to be talking peace and diplomacy in the Vatican of all places, just before we were able to walk out and the president sat with world leaders. To an end. Both sides have to want that. He's expressed his frustration with both sides, but yet his determination. And if you go back to, we're 100 days in, Maria, just 100 days ago, Biden and his team had no end in sight. This was an endless war. This was a meat grinder of men and material and national treasure that really he had never defined victory. And President Trump is determined to use diplomacy to bring this war to an end, to talk to both sides. And just in 100 days, we've had multiple rounds led by Secretary of State Rubio, by Ambassador Steve Witkoff in Saudi Arabia, and now in the Vatican. And it was just truly special to stand there with other world leaders looking on as the President Trump led the way.
Đúng vậy, một cú đánh mang tính biểu tượng khác và chắc chắn là một cuộc họp mang tính lịch sử do Tổng thống Trump chủ trì. Anh có tin rằng Tổng thống Zelensky có thể hiểu rằng ông ấy sẽ không lấy lại được nhiều lãnh thổ? Well, there's been a number of discussions of territory, of of what they need to make sure that this war never continues, that it is permanent. We've talked to our European partners, who you saw the images of both Starmer from the United Kingdom and Macron from France, that Europe has to step up. I know that you have Ambassador Whitaker, our new NATO ambassador, who's fantastic, coming on talking about how the Europeans need to take the lead in the future. All of those things are key parts of the discussion with both Zelensky and with Putin. And next is to drive both sides of the table, but they both have to want it. And the president has expressed his frustrations in whether both sides genuinely want to end this war, but he is determined to have the United States of America and him. I'll just say this, the current leader of NATO, who was here this week, said only President Trump could break the deadlock that we saw 100 days ago under the Biden administration, and he's done just that, starting with his call with both Putin and Zelensky just a few months ago. And of course, President Trump tweeted or posted this as well. He writes in a post yesterday, there was no reason for Putin to be shooting missiles into civilian areas, cities and towns over the last few days. It makes me think that maybe he does not want to stop the war. He's just tapping me along and has to be dealt over the last few days. It makes me think that maybe he does not want to stop the war. He's just tapping me along and has to be dealt with differently. How will the president deal with Putin differently? Well, you saw in also in that truth, Maria, that he talked about potential action on banking, potential action on the oil and gas sector, but he's determined to use both carrots and sticks to get both sides to the table, indirect talks, talking about those items that we discussed to drive this to a permanent end with European-led security architecture. Let me move on because we've got a lot to cover, and I do want to get your take. You just talked about the possibility of using banking against Russia. I want to get your take on what you're willing to do regarding China. The United States obviously has taken a tough stance against Communist China, and the latest provocation is China has seized the disputed reef in the South China Sea. That's on top of the propaganda, on top of the surveillance, on top of the undermining from Communist China. Will you pull any financial or economic levers, including yanking stocks from U.S. exchanges that are Chinese companies that are tied to the Chinese military? Well, Maria, I'm not going to get ahead of our amazing economic team led by Secretary Bessent, Ambassador Greer, Lutnick, and others. But look, here's what the president's determined to do, and I'm looking at this from a national security standpoint. We have to bring our supply chains home. We saw even cheap items like mask gowns and gloves, if they're made abroad and not made here, become a national security issue. We have to have clean supply chains for our military equipment. Everything from manufacturing to shipbuilding, which he just had a fantastic executive order on, to critical minerals, as you mentioned, to chips, AI, quantum. If we can't have them here in the United States, which is absolutely the preference, we have to have access through our allies, or even right here in our Western Hemisphere. That is a key element. Rebuilding our military under Pete Hegseth, Secretary Hegseth, focused on meritocracy and lethality, is a key element. And then, of course, working with our allies, and it's no accident that President Trump had Prime Minister Modi of India, had Prime Minister Ashiba of Japan, made calls to the Prime Minister of Australia, and South Korea. All of those pieces are key elements of our competition with China that President Trump knows. We have to win through our markets, and we have to win through our strong economy. And that's how you avoid any conflict. Is the Ukraine rare earth minerals deal going to get done?
Oh, the Ukraine deal is going to get done. The negotiators were working hard over the weekend. That is first and foremost on both Secretary Bessent and the President's mind. It's going to get done, Maria. President's determined to make it so. Mike, let me just ask you about Pete Hegseth and the Defense Department. Can you do this in what appears to be a chaotic, weakened Defense Department? Pete Hegseth, of course, our Defense Secretary, has been threatening polygraph tests. He's been firing people who we thought were his allies. What is the state of affairs at the Defense Department right now? Maria, I introduced Secretary Hegseth at his hearing. I've known him for years. You know what? Let me tell you about the soldiers, sailors, Marines that every day come up to me, come up to him. We just had wounded warriors in the office with the President that say, thank God for Secretary Hegseth, thank God for President Trump as Commander-in-Chief. Just 100 days ago, we were more worried about DEI and climate change nonsense. Now we're focused on lethality and winning. That's been in just over 3 months the change. And what we owe is the best equipment that is on time, on budget, and lethal to those soldiers and sailors. I'll tell you, a Pentagon that was chaotic was one that had a defense secretary that disappeared for 2 weeks just last year and nobody knew about it. Pete is leading from the front. He is leading the charge, and he has no tolerance for leaking. How's he going to replace all those people so fast? This is a media narrative that we are going to power through. What's that? How's he going to replace all of those people so fast? Maria, there's 20,000 people in the Pentagon. There is a record amount of generals. And the other piece there is accountability. We have had several general officers that weren't getting the job done and admirals get fired and get replaced, including our great new chairman, Raising Cane, who I just talked to last night. That's what that Pentagon needs. No one ever gets fired. There's never a sense of accountability. Now there is. And whether it's leaks or not getting the job done or failures in terms of procurement, acquisition, now you have a leader that's in charge, and I couldn't be prouder of Pete Hegseth. I know that you have talked about China being the long-term threat, but short-term it's Iran, isn't it? Well, let's look at what the President has said. He has been crystal clear, no nukes, and he prefers a deal. And he prefers a Middle East that we saw in his first term getting back to the Abraham Accord. So border secure, getting the Middle East back to peace, ending the largest land war in Europe, and competing with China in a very strong and tough way. That's what we're seeing in the first 100 days. All of that getting done, and it's been an honor to be a part of it. Yeah, I mean, we know that last month 3 people tried to cross the border versus 4,000 a year ago. We know 99% reduction. Yeah, exactly. We know that is the President's number one success in the first 100 days. It's success in the first 100 days. It's great to see you this morning, sir. Thank you. National Security Advisor Michael Waltz. Thank you, sir. And now this. A total commitment of the US to NATO, a total commitment to the famous Article 5, an attack on one is an attack on all, but also clearly a commitment that we have to speed up the spending in Europe, do more ourselves, so that for the US it is possible for them to spend more time and resources on the Indo-Pacific, which I think is logical. That's NATO Secretary General Mark Rutte at the White House Thursday on the need for Europe to spend more on defense as the U.S. is bolstering its defense in the Pacific against that growing threat of China. This as President Trump simultaneously tries to broker a peace deal between Ukraine and Russia, with Russian President Vladimir Putin meeting with U.S. Special Envoy Steve Witkoff in Moscow on Friday. Joining me now with the very latest on the negotiations is U.S. Ambassador to NATO, Matthew Whitaker. Ambassador, it's great to see you this morning. Thank you so much for being here. Give us your sense of progress from our NATO members since you've taken this job. Yeah. Well, good morning, Maria. It's great to be with you today. Well,
I think our European allies and Canada understand that they need to do a lot more than they have since they committed to 2% spending of their GDP on defense and defense-related activities. But, you know, the message now is that's not enough. We have a dangerous world. You mentioned Iran, you know, China, Russia is obviously threatening our European allies especially. And so it's a big, dangerous world. And we all need to take advantage of this once-in-a-lifetime moment where Donald Trump is leading these alliances to make sure that they are ready to address all of these threats. And, you know, I'm proud to work for him and to deliver this message here in Brussels and across the NATO alliance that we need to spend more money, complex, and you know we're moving out as fast as we can, heading to a summit at the end of June in The Hague that I think is going to be really historical. And when you say it will be historic, what are you expecting in Hague? I mean, right now, the president is balancing pushing these members to do the right thing and increase their spending on defense while also instituting economic tariffs. So how is that playing into everything? Well, Maria, you know that those two things are actually related. You know, the underspending on defense coupled with the disadvantageous trade situation where Europe has run a trade surplus with the United States of $250 billion, just below the $300 billion that China has run every year. And so that is unsustainable. And you know, our European allies have to understand the reality of the situation. You know, we want fair, free trade that works for the American people. That's, you know, if you look at Donald Trump's America First agenda that I campaigned all over the United States for in 2016, 2020, and 2024, you know, that is something that delivers for the American worker and the American family. And so, you know, I think our NATO allies completely understand what is at stake, what they need to do. And they also a declaration with President Trump there leading the way. And so it's an exciting time, but, you know, there's a lot of hard work and we're rolling up our sleeves to do it. President Trump told me that he has already saved the United States $5 billion a day, that it was costing us $5 billion a day in tariffs, and now it is at flat. At a flat level. That is an incredible number that the president told me about. I want to get your take on what you're expecting to be the first deal with regarding tariffs. Yeah, well, I mean, if you know anything about Donald Trump, he is the consummate deal maker. He wrote the book on it. And what you're seeing is he is trying to take these, you know, and prioritize those that are willing to make a deal, those that are willing to lower down and reduce and eliminate the barriers to American products being exported from the United States to our allies and our trading partners. And so, I mean, I think right now at the White House, I was just there on Friday with the president, it looks like they are fully working on all of these deals simultaneously, but prioritizing the most important ones first. Ambassador, it's great to have you this morning. Thanks so much for your leadership. We'll continue to check back with you. U.S. Ambassador to NATO, Matthew Whitaker. Thank you, sir. Quick break, and then the new resistance to President Trump. Federal judges across the country issued preliminary injunctions against a number of President Trump's executive orders, trying to stop the president from withholding federal funds from sanctuary cities, requiring proof of U.S. citizenship to register to vote in federal elections, cutting funding to public schools that maintain DEI programs, with efforts to restore Voice of America, the taxpayer-funded media network, or Voice of America, the taxpayer-funded media network. Joining me now with more on the impact the judicial branch is having on President Trump's agenda is U.S. Agency for Global Media Senior Advisor and former gubernatorial candidate Carrie Lake. Carrie, thanks very much for being here. Carrie, cảm ơn bạn rất nhiều vì đã tham gia sáng nay. Good to be with you this morning. I'll mention one, the April 18th court case requesting an injunction against Trump's April 2nd Liberation Day tariffs was denied. The next court date is May 13th. How would you assess these federal judges trying to stop President Trump's agenda? đang cố gắng cản trở chương trình nghị sự của tổng thống. Well, they're completely out of control. I mean,
they're basically usurping the power of the president. And I've got a district judge who's coming after us and telling us how to run an agency. The president has Article 2 powers to run the executive branch of this government, and we're seeing a whole handful of judges trying to stop that and really subvert the will of the people. In our situation over at U.S. Agency for Global Media, we're trying to modernize it, and we're trying to shrink it down a little bit because of the bloat there. And the federal judge is basically saying you can't do that. You have to hire everybody back, and we hadn't even fired anybody. We put people on leave so we could assess and shrink this agency down. And the beautiful thing about President Trump is he wants to come in and bring this government under control. It's gotten way too big, and now we've got a bunch of judges saying, no, President Trump, you can't do that. The people voted for President Trump, and they're trying to subvert the will of the people here. I don't think it'll work in the end. I believe that eventually these cases will move higher up, and President Trump will be victorious. But unfortunately, it's the delay that's preventing the work from being done. You know, we don't want to get rid of Voice of America. We want to save what's salvageable and maybe get rid of an agency and move things like Voice of America, Office of Cuba Broadcasting, over to the Department of State, where, frankly, the last time when they were under Department of State, they were effective. Now they have not become effective. They've gotten too big, and the president wants to actually shrink things down and get things a little more under control. Well, it's not just the federal funding, it's also tariffs. I mean, next week we've got multiple tariff deadlines, including the implementation of the 25% tariff on global auto parts, the closing of the China-Hong Kong de minimis loophole, the Office of Management Budget Assessment of the America First Trade Policy. Are you expecting these cases to go to the Supreme Court? It's going to have to go there, and I wish we could just skip right over and get to the Supreme Court and get this taken care of. Because in many of these cases, you've got Soros-linked attorneys who are just trying to make some money and delay the president's agenda. And you've got judges who, you know, in many cases may be compromised. We're seeing some of this around the country. Why are they doing this? And so I think it will eventually get to the Supreme Court. My concern, and I believe the concern of the American people, is the delay and the time that is ticking away, keeping President Trump, keeping people like me that he's brought in and hired to do our job. And it's very concerning that judges are behaving this way. I would President Trump keeping people like me that he's brought in and hired to do our job. And it's very concerning that judges are behaving this way. I would rather follow the Constitution than a judge who's got an agenda. Đảng Dân Chủ đang phản đối gay gắt sau sự việc ở Wisconsin, nơi một thẩm phán bị bắt và còng tay, bị cáo buộc cản trở viên chức nhập cư. Nhiều người cho rằng việc bắt giữ như vậy là đi quá xa. Cô nghĩ sao về phản ứng đó? Rất đơn giản, nếu bạn vi phạm pháp luật, bạn sẽ bị buộc tội. Nếu bạn vi phạm pháp luật, bạn sẽ bị còng tay, bất kể bạn là thẩm phán hay người bình thường. Nếu những cáo buộc đúng như những gì được báo cáo, thì vị thẩm phán đó đáng bị bắt giữ. Chúng ta cần đảm bảo rằng luật pháp được thực thi công bằng cho tất cả mọi người. Và cô biết đấy, vị thẩm phán đó sẽ được đối xử công bằng, và chúng ta sẽ tìm hiểu rõ chuyện gì đã xảy ra. Nhưng điều quan trọng là chúng ta phải bắt giữ những người đang ở đây bất hợp pháp. Tôi đến từ bang Arizona và chúng ta cần trục xuất những người cư trú bất hợp pháp khỏi đất nước này. Thật kinh khủng khi chứng kiến một thẩm phán cố gắng che giấu hoặc bảo vệ một người nhập cư bất hợp pháp, đặc biệt khi người này bị cáo buộc đã ngược đãi nạn nhân, người mà chính lúc đó đang có mặt ngay tại tòa. Vị thẩm phán đó lại cố bảo vệ kẻ vi phạm thay vì bảo vệ nạn nhân. Không thể tin nổi điều gì đang diễn ra tại đất nước chúng ta lúc này. Theo tôi, tất cả những hành động đó chỉ là một phần của nỗ lực nhằm ngăn cản Tổng thống Trump và chương trình nước Mỹ trên hết mà người dân đã bỏ phiếu ủng hộ. May mắn thay, Tổng thống đã đưa một số chiến binh thực thụ đến Washington DC. Đó là những người không muốn trở thành một phần của bộ máy quan liêu trì trệ, những người sẵn sàng chấp nhận mất chức nếu cần thiết để tiếp tục hỗ trợ Tổng thống Trump theo những cách khác. Ông ấy đã lựa chọn những người thực sự muốn hoàn thành công việc. Và những thẩm phán này bằng nhiều cách đang cố ngăn chúng tôi làm điều đó. Nhưng cuối cùng, chúng ta sẽ chiến thắng. Sẽ mất thêm thời gian và thật đáng buồn khi những thẩm phán đó không đặt lợi ích nước Mỹ và ý chí của người dân lên trên hết.
Đáng chú ý là vào lúc này, thành tích ở biên giới là một trong những câu chuyện thành công trong 100 ngày đầu tiên của nhiệm kỳ tổng thống. Ngoài ra còn có thông số tốt về kiểm soát lạm phát. Kerry, cảm ơn cô rất nhiều vì đã có mặt cùng chúng tôi sáng nay. Chúng tôi sẽ tiếp tục theo dõi công việc của cô. Cố vấn cấp cao của Cơ quan Truyền thông Toàn cầu Hoa Kỳ, Kerry Lake, cảm ơn rất nhiều. Giờ thì chúng ta sẽ nghỉ giải lao. Khi quay lại, chúng ta sẽ nói về chủ nghĩa bài Do Thái. Tổng thống Trump đang nỗ lực mạnh mẽ chống lại chủ nghĩa bài Do Thái ở các trường đại học. Tổng thống Trump đã thu hồi thị thực đối với những kẻ kích động ủng hộ Hamas và bài Do Thái trong khuôn viên trường. Ông ấy cũng đóng băng nguồn tài trợ cho những trường đại học không bảo vệ sinh viên Do Thái. Một lần nữa, chúng ta đang chứng kiến sự thất bại của hệ thống giáo dục đại học. Chào mừng quay trở lại với chương trình. Lúc này tôi đang trò chuyện với nữ dân biểu New York, Elise Stefanik, về chiến dịch mạnh tay của chính quyền Trump đối với các trường đại học Ivy League, nơi không kiềm chế được phản ứng bài Israel. Và thứ Tư, Đại học Harvard đã đệ đơn kiện Nhà Trắng sau khi chính quyền đóng băng 2,2 tỷ đô la tiền tài trợ nghiên cứu liên bang và dự kiến sẽ cắt thêm 1 tỷ đô la nữa do thất bại trong việc kiểm soát làn sóng bài Do Thái trong khuôn viên trường. Mặc dù chính hiệu trưởng Harvard đã thừa nhận vấn đề này. Cùng tham gia với tôi lúc này có cựu Bộ trưởng tiến sĩ Ben Carson và Chủ tịch Viện Trách nhiệm Giải trình Chính phủ Peter Schweizer. Rất vui được gặp các quý ông. Cảm ơn các vị đã tham gia chương trình sáng nay. Tiến sĩ Carson, chúng ta hãy bắt đầu với câu hỏi đầu tiên. Tại sao nước Mỹ vẫn chưa thể chấm dứt nạn bài Do Thái? Vâng, tôi biết đấy, rất nhiều người nghĩ rằng hiện tượng này chỉ mới xuất hiện gần đây, nhưng thực ra nó đã diễn ra từ rất lâu rồi. Nếu quay lại và xem hồ sơ Quốc hội ngày 10 tháng 1 năm 1963, nghị sĩ Herlong đã liệt kê 45 mục tiêu của chủ nghĩa cộng sản tại Mỹ, và một trong số đó là giành quyền kiểm soát hệ thống trường học và công đoàn giáo viên để có thể nhồi sọ thế hệ trẻ. Và bây giờ chúng ta đang chứng kiến thành quả của sự nhồi sọ đó. Những người theo chủ nghĩa Marx hiểu rất rõ tầm quan trọng của việc kiểm soát giáo dục. Vì vậy mà Vladimir Lenin đã từng nói, hãy cho tôi dạy dỗ con cái của bạn trong 4 năm, và hạt giống mà tôi gieo sẽ không bao giờ bị nhổ bỏ. Điều quan trọng là chính quyền Trump đã nhận ra mối nguy này và hành động quyết liệt để chống lại. Tổng thống đã chỉ đạo tất cả các cơ quan liên bang trong vòng 60 ngày phải liệt kê tất cả các công cụ mà họ có thể sử dụng để chống lại chủ nghĩa bài Do Thái và lập tức triển khai. Chúng ta phải mạnh mẽ trong cuộc chiến này bởi vì nó vô cùng nghiêm trọng. Vâng, Peter, một trong những vấn đề đáng lo ngại khác là việc các quốc gia nước ngoài, trong đó có nhiều quốc gia đối đầu với chúng ta, đã đổ rất nhiều tiền vào các trường đại học Mỹ. Anh có thể giải thích rõ hơn về dòng tiền đó không? Vâng, hoàn toàn đúng như cô nói, Maria, và đây thực sự là một vấn đề lớn. Theo đạo luật giáo dục quốc gia, các trường đại học ở Mỹ có nghĩa vụ phải tiết lộ các khoản quyên góp lớn từ nước ngoài. Tuy nhiên, thực tế là nhiều trường không thực hiện đúng hoặc cố tình che giấu các khoản tài trợ này. Ví dụ, nếu một nhà tài trợ đến từ Qatar muốn tài trợ cho một trường đại học Mỹ, họ có thể thành lập một quỹ ở Canada và chuyển tiền từ đó. Trường đại học sẽ ghi nhận khoản tài trợ này là từ Canada thay vì Qatar. Thực tế, điều tương tự đã xảy ra với tỷ phú Lý Gia Thành từ Trung Quốc, người có liên hệ với Đảng Cộng sản Trung Quốc. Ông ta quyên góp hàng triệu đô la cho Đại học California tại Berkeley, nhưng khoản quyên góp này được liệt kê là từ Canada. Và Maria, theo những gì các nhà gây quỹ của trường đại học chia sẻ, những khoản đóng góp từ nước ngoài này khác hẳn với các khoản tài trợ nội địa. Chúng thường đi kèm với điều kiện ràng buộc, không chỉ đơn giản là việc đặt tên cho một tòa nhà, mà còn nhằm gây ảnh hưởng đến chương trình giảng dạy và tư duy của sinh viên, như tiến sĩ Carson đã đề cập trước đó. Đúng vậy, và có phải hiện nay một số trường đại học đang cố tình che giấu việc họ nhận được hàng triệu đô la từ Trung Quốc? Đổi lại, Trung Quốc được hưởng lợi gì? Có phải đây là cách mà Trung Quốc đã đánh cắp tài sản trí tuệ của Mỹ trong suốt nhiều thập kỷ qua? Vâng, tôi tin là vậy, không nghi ngờ gì nữa. Mời anh nói tiếp, Peter. Tôi nghĩ không có gì phải nghi ngờ về hành vi trộm cắp công nghệ, mà còn ảnh hưởng sâu sắc tới bầu không khí học thuật trong các khuôn viên trường đại học. Tôi đã viết về tình hình ở Yale trong cuốn sách Red-Handed. Chắc hẳn mọi người đã nghe đến Joe Tsai, người đồng sáng lập và chủ tịch hiện tại của Alibaba, người đã quyên góp hàng trăm triệu đô la cho Đại học Yale. Nhân tiện, những khoản quyên góp đó được liệt kê là đến từ BNC, một nơi trú ẩn thuế ngoài khơi bờ biển Vương quốc Anh. Yale thậm chí còn không ghi nhận đây là khoản quyên góp từ Trung Quốc.